Ong nghệ vốn dĩ không thể nào bay được, đó là tính toán của các nhà khoa học về khí động học. Lý do là tại vì diện tích cánh của ong nghệ so với trọng lượng cơ thể của nó có sự chênh lệch quá lớn. Cánh thì nhỏ và mỏng, trong khi thân hình thì ú nu và nặng nề. Nếu như mà đập cánh quá mạnh thì chúng có thể bị gãy cánh, còn không làm như vậy thì sẽ không tạo đủ sức nâng để bay lên được. Thế nhưng như chúng ta đã quan sát hàng ngày thì dường như tự nhiên đã phớt lờ đi các định luật vật lý mà chúng ta biết. Thậm chí là không những chúng bay lên được mà chúng còn là bậc thầy trong việc tối ưu hóa. Năng lượng mà một chú ong nghệ dành cho chuyến bay đạt một sự cân bằng hoàn hảo, và kết hợp thêm sự nhạy bén trong việc xác định hành trình bay, khiến cho chúng có thể đạt được hiệu quả sử dụng nhiên liệu cực kỳ tuyệt vời. Vậy thì làm thế nào mà những chú ong vàng này với đôi cánh nhỏ bé và thân hình cồng kềnh có thể bất chấp trọng lực mà vẫn bay lên được? Và đây là video về nghịch lý chuyến bay của ong nghệ, một hành trình bất khả thi. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm Thư viện Nhỏ. Đây là nơi mà chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những câu hỏi thú vị về khoa học và cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy nội dung này hữu ích, hãy giúp mình một lượt thích và bấm nút đăng ký để chúng ta cùng nhau khám phá thêm nha. Câu chuyện bắt đầu vào đầu thế kỷ 20. Trong một cuốn sách của mình thì một nhà côn trùng học người Pháp tên là Auguste Magnan đã quan sát và đưa ra kết luận rằng ong nghệ vốn dĩ không thể nào bay lên được dựa trên các tính toán của mình. Ông ta tin rằng với sải cánh quá nhỏ so với kích thước cơ thể của chúng thì ong nghệ không đủ khả năng tạo ra lực nâng cần thiết để bay. Tuy nhiên, điều này đã chứng minh là không chính xác khi quan sát thực tế cho thấy rằng chúng có thể bay một cách điêu luyện. Các nghiên cứu sau này đã chỉ ra rằng ong nghệ đã sử dụng một loạt các kỹ thuật phức tạp khi mà bay. Đầu tiên là cách mà chúng vỗ cánh. Sự thật thì ong nghệ không vỗ cánh lên xuống như loài chim mà chúng ta thường thấy. Thay vào đó, chúng di chuyển cánh tới lui theo hình số 8. Chuyển động này làm cho dòng không khí phía trên cánh di chuyển với tốc độ cao hơn phía dưới, tạo ra sự chênh lệch về áp suất. Đồng thời, việc này cũng sẽ tạo ra các xoáy hoặc là các cơn lốc nhỏ xung quanh cánh của chúng. Nó giống như là con ong nghệ đang cưỡi trên một tấm đệm không khí do chính đôi cánh của nó tạo ra. Với lại, người ta thấy rằng đôi cánh của ong nghệ có thể đập với tần suất cao đáng kinh ngạc, lên tới 200 lần mỗi giây, đủ sức để tạo ra lực nâng cần thiết để bay. Cánh của ong nghệ không cứng như là cánh máy bay. Chúng được làm từ một loại protein đặc biệt gọi là resilin. Thiết kế này cho phép cánh xoắn và biến dạng trong khi chúng bay. Mặt khác, resilin không chỉ giúp cánh ong duy trì hình dạng sau mỗi cú đập mà còn giúp chúng tối ưu hóa việc sử dụng năng lượng. Khi ong đập cánh, resilin giúp hấp thụ và giải phóng năng lượng một cách hiệu quả, giống như là một chiếc lò xo, giúp cho ong nghệ có thể bay liên tục mà không mệt mỏi. Bằng kỹ thuật bay phức tạp và thiết kế cánh độc đáo mà ong nghệ có thể bay lên một cách dễ dàng, mà thậm chí còn hơn thế nữa, chúng thậm chí còn tối ưu hóa mức sử dụng năng lượng cho toàn bộ chuyến bay của mình. Người ta thấy rằng cơ bắp của ong nghệ hoạt động tốt nhất ở nhiệt độ tối ưu khoảng 30 đến 40 độ C. Ở nhiệt độ này, các cơ có thể co bóp và thư giãn hiệu quả hơn, dẫn đến nhịp đập cánh mạnh hơn trong khi cần ít năng lượng hơn. Vì vậy, trước khi cất cánh, ong nghệ sẽ tự rung mình để rung cơ của chính bản thân chúng nhằm làm tăng thân nhiệt. Quá trình khởi động này đảm bảo rằng khi ở trên không, cơ bắp của ong nghệ luôn luôn hoạt động với hiệu suất cao nhất, do đó giảm mức tiêu hao năng lượng tổng thể trong suốt chuyến bay. Và trong quá trình bay, ong nghệ có thể tự duy trì nhiệt độ cơ thể thông qua nhiệt lượng do chính chuyến bay của chúng tạo ra. Quá trình này trở thành một quá trình tự duy trì. Sự cân bằng này giúp cho ong nghệ tránh lãng phí năng lượng khi mà đang bay. Ngoài ra, để tiết kiệm nhiên liệu tối đa có thể khi mà đi kiếm ăn, thì những chú ong nghệ này sẽ lựa chọn và vạch ra những hành trình bay tối ưu nhất nhằm giảm khoảng cách bay. Chúng sẽ tránh những đường vòng không cần thiết và chỉ quay lại những bông hoa đã ghé thăm trước đó sau khi đã đủ thời gian để bổ sung mật hoa. Không chỉ vậy, ong nghệ còn liên tục điều chỉnh đường bay của chúng dựa trên thông tin mới nhất, chẳng hạn như những thay đổi về số lượng hoa có sẵn hoặc là điều kiện môi trường. Tính linh hoạt này đảm bảo cho chúng luôn đi theo con đường hiệu quả nhất hiện có, mang lại sự cân bằng hoàn hảo giữa việc sử dụng năng lượng và hiệu quả công việc. Tóm lại là bất chấp những tính toán của chúng ta dành cho loài ong nhỏ bé này, chúng dường như còn phát triển những khả năng mà có thể làm cho chúng ta kinh ngạc. Bằng việc sử dụng kỹ thuật bay phức tạp, thiết kế cánh độc đáo và khả năng điều hướng tinh vi,
Ông Nghệ đã chứng minh rằng thiên nhiên là một bậc thầy trong việc giải quyết các vấn đề. Vì vậy, lần tới khi bạn thấy một con ong nghệ đang bay ngang qua, hãy nhớ rằng là bạn đang chứng kiến một kỳ quan kỹ thuật thực sự của tự nhiên. Và trước khi rời đi thì bạn hãy giúp mình một lượt like, đăng ký kênh Thư viện Nhỏ và nhấn nút cái chuông với nha. Chia sẻ video này cho nhiều người biết tới nữa. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới.